Xin chào mọi người, mình là Coi. Hôm nay Coi sẽ hướng dẫn mọi người cách xây dựng lớp nghề vũ công một cách tối ưu nhất ở cấp độ 59. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu ha. Đầu tiên Coi sẽ nói về phần chỉ số. Khi chơi vũ công, các bạn cần tập trung vào chỉ số ma công và chỉ số chí mạng. Đó. Thì khả năng gây sát thương và khả năng trị thương của vũ công đều ảnh hưởng bởi hai chỉ số này. Đó, mọi người nhớ tập trung vào nó nha. Và ngoài hai chỉ số mà Coi vừa nói xong thì ở tất cả các lớp nghề luôn ha, mọi người cần phải để ý các chỉ số như sau: khắc chế quái vật, tăng tỷ lệ chí mạng, tăng bộ số chí mạng, khắc chế tất cả lớp nghề và kháng tất cả lớp nghề. Đó, rồi Coi sẽ nói từng cái cho mọi người dễ hiểu ha. Coi sẽ nói khái quát cơ bản thôi để mọi người dễ hình dung. Còn mà làm chi tiết các thứ á, thì Coi sẽ làm một clip riêng nói về mấy cái chỉ số này ha. Đầu tiên chúng ta nói về chí mạng. Thì tăng tỷ lệ chí mạng chính là tăng cái khả năng gây ra đòn đánh chí mạng. Rồi, tăng bộ số chí mạng chính là tăng cái sát thương chí mạng mà chúng ta có thể gây ra. Đó, đơn giản vậy thôi ha. Rồi, tới khắc chế quái vật. Đây chính là sát thương gây thêm khi chúng ta đánh boss nè, chúng ta đánh quái ở các ải nè. Đấy, nếu bạn nào muốn chơi đua top boss thế giới thì hãy build thật nhiều cái chỉ số này nha. Rồi, tới PvP thì khắc chế tất cả nghề chính là sát thương gây thêm khi chúng ta đi PvP. Còn cái kháng thì nó ngược lại với cái này ha. Cái này là tấn công, cái này là phòng ngự. Đó, hiểu đơn giản vậy thôi. Rồi, điều quan trọng bây giờ là chúng ta nên cân đối các chỉ số này làm sao cho nó hợp lý. Rồi, Coi sẽ phân tích ha. Ở phần chí mạng này nè, mọi người cố gắng đạt tối thiểu là tăng tỷ lệ chí mạng 30%. Nhớ nha, tối thiểu là 30%. Đồng thời, bội số chí mạng cũng là 300%. Đó, cái này 30 thì cái này 300. Đấy. Và sau đó chúng ta mới xét là nên build khắc chế quái vật hay là build PvP. Nhớ nha. Sau khi đã đạt cái chỉ số chí mạng tối thiểu rồi thì bắt đầu chúng ta xét nè. Đối với các bạn nào mà cày chay ít nạp, đấy, các bạn xác định là sẽ không thể nào mà đua top boss được. Chắc chắn rồi ha. Rồi, các bạn đi đánh ải nè, các thứ nè, chúng ta có thể nhờ trợ giúp được. Đó, vì vậy chúng ta nên suy nghĩ là vậy build khắc chế quái vật để làm gì? Trong khi tất cả các ải nha, từ ải rồng nè, cho tới ải Hilo nè, cho tới ải Rainbow nè, đều là có thể được nhờ trợ giúp hết. Đó, vì vậy chúng ta cũng không cần thiết tốn tài nguyên để build khắc chế quái vật. Đó, chúng ta sẽ dồn vào build khắc chế nghề. Để tính năng PvP chúng ta còn có đất dụng võ. Đấy. Đương nhiên là khi chúng ta không build khắc chế quái vật, các bạn sẽ gặp một chút khó khăn khi đi các ải solo, ví dụ như là tháp quái mộng, rồi đấu trường thành ngầm, vân vân. Thì hãy cứ cân đo đong đếm. Nếu chúng ta đánh quái nó khó hơn một chút, tuy nhiên vào đánh PvP chúng ta tự tin, chúng ta mạnh, thì Coi nghĩ rất xứng đáng đánh đổi nha. Rồi, vậy build phần trăm như thế nào cho nó hợp lý? Thì ở đây, như các bạn đã đạt 30% tăng tỷ lệ chí mạng và 300% bội số, thì bên phần PvP chúng ta cũng cố gắng lấy 30% khắc chế nghề và 30% kháng nghề. Đó, rồi cứ khi các bạn tăng cái tỷ lệ chí mạng này lên tầm 40% thì bên này cũng vậy, 40%. Đó, nó cứ đi theo cái con số như vậy cho nó dễ tính ha. Còn các bạn nào nạp tầm trung cho tới tầm mạnh, các bạn xác định tư tưởng là sẽ đua top boss thế giới, thì hãy bắt đầu build khắc chế quái vật ngay từ bây giờ. Rồi, tỷ lệ build như sau. Nếu các bạn có 30% tỷ lệ chí mạng thì bội số phải 300%. Và cái khắc chế quái vật này nè, các bạn nhân đôi lên là 60%. Đó, khi chí mạng của các bạn lên 50%, bội số 500%, thì cái khắc chế quái vật của các bạn là lên 100%. Đó, nhớ nha. Rồi, khi chúng ta đã build tới ngưỡng 75% tỷ lệ chí mạng và 700% bội số chí mạng, thì ở phần khắc chế quái vật các bạn cũng có thể tăng lên tầm 150%. Rồi ngưng ha. Đó, ngưng. Chúng ta bắt đầu build qua PvP. Đấy. Bởi vì sao? Ở cái phần tỷ lệ chí mạng này nè, khi chúng ta vượt quá thì nó sẽ chuyển thành siêu chí mạng. Mà ở thời điểm hiện tại nha, thì cái siêu chí mạng nó chưa cần thiết lắm. Nó chưa phát huy hết sức mạnh của nó đâu. Nó là kiểu từ giữa game cho tới end game đó ha. Rồi, chúng ta sẽ tập trung build vào PvP, bởi vì từ lúc này game sẽ mở thêm nhiều tính năng PvP rồi.
Đấy. Vậy là xong phần chỉ số ha. Rồi, bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ đến với phần trang bị. Thì chúng ta ở tất cả các class luôn nha. Các bạn sẽ build set 55 đỏ nha, nhớ nha. Rồi, build set nào cho đúng thì đây, bấm vào đây. Các bạn bỏ đi cái món đầu tiên, bỏ cái áo đầu tiên đi ha. Rồi, chúng ta nhìn vào 5 món tiếp theo. Đó, 5 món nha. Đây là 5 món các bạn nên build, áp dụng cho tất cả các lớp nghề luôn nha. Rồi, về dòng chỉ số thì đây. Ví dụ như cái vũ khí, chúng ta sẽ lấy sức mạnh chuyển hóa tinh thần nè, rồi tinh thần, tổng bộ tư chất và ma công. Đó, còn cái tay thì vẫn như vậy. Tuy nhiên, ở cái tay ấy, đặc biệt nó có thêm cái dòng hồi HP chí mạng. Bắt buộc chúng ta phải lấy cái này nha, để giúp cho các bạn trụ lâu hơn trong trận chiến. Đấy. Rồi, thì mấy cái này cũng vậy thôi. Đó, cứ đơn giản là chúng ta lấy tinh thần, sát thương chí mạng, tổng bộ tư chất. Vũ công hay là pháp sư đều lấy giống nhau nha. Đó. Rồi, trang bị rồi, chúng ta sẽ nói tới phần vũ khí. Đây, cái mã vũ khí này nè. Thì khi mà đánh PvE hay là boss các thứ, các bạn hãy sử dụng cái này, mây núi sáng này nè. Đó, còn khi mà PvP á, tốt nhất là sử dụng cái này nha. Đó, sử dụng cái này nó sẽ giúp cho các bạn trụ lâu hơn trong trận chiến. Đây, nhớ nha. Hai phương án chúng ta sẽ thay đổi liên tục nha, tùy vào cái hoạt động mà các bạn tham gia. Tiếp đến con sẽ nói về phần long tinh. Đây, ở cái này UR hết rồi ha. Con sẽ bấm vào đây để con nói về ESR cho mọi người dễ hình dung nha. Rồi, bây giờ có những cái điều mà mọi người cần phải chú ý. Điều đầu tiên là hãy cố gắng để full kho trước nha. Full kho ESR trước. Lưu ý ESR này nha, chứ đừng có bỏ mấy cái ESR này vô nha. Đây. Đó, chỉ khi nào đầy đủ hết rồi chúng ta mới tính tiếp nha, chứ đừng có bỏ mấy này tạm vô để yếu xìu à ha. Rồi, điều thứ hai là các bạn phải đảm bảo là đủ tài nguyên để các bạn có thể tăng toàn bộ các thẻ ESR này lên cộng 12. Đó, phải cộng 12 hết nha, nhớ nha, cộng 12 hết. Rồi, lúc đó chúng ta mới suy nghĩ tới vấn đề là up thẻ UR. Đó, lưu ý nha. Rồi, hiện tại coi đã xếp sẵn 5 kho thẻ. Mọi người nhìn vào để tham khảo cho bộ long tinh của các bạn nha. Rồi, đây là theo kho đầu tiên nè. Đó, kho tiếp theo, kho thứ ba, kho thứ tư và kho thứ năm. Đó, sẽ có nhiều bạn thắc mắc là tại sao coi lại sử dụng những cái thẻ như là cộng sức mạnh trong khi coi lại chơi vũ công. Đó, và con sẽ nói luôn ha. Thì tiêu chí để chúng ta chọn thẻ ESR là các bạn nhìn vào cái dòng cộng 12 này nè. Nếu nó có những dòng như là khắc chế quái vật nè, rồi tăng bộ số chí mạng nè, hoặc là tăng tỷ lệ chí mạng, thì chúng ta hãy sử dụng thẻ đó. Rồi, sau đó chúng ta mới bắt đầu nhìn vào mấy cái thuộc tính cơ bản này nè. Rồi chúng ta xếp thẻ ha. Và cái bảng coi xếp ở thời điểm hiện tại này nè, đây là tối ưu nhất rồi ha, tối ưu nhất rồi. Đó, sau khi các bạn đã hoàn thành cái bảng như vậy rồi, thì lúc đó chúng ta mới bắt đầu là tìm xem những cái thẻ nào nó chưa phù hợp với nghề của chúng ta. Đây, ví dụ thế này đi ha, nó cộng thể chất, cộng sức mạnh nè, nó cộng chí mạng, ok, nhìn cũng tạm chấp nhận được. Đó, tuy nhiên tới cái thẻ này, đây, thể chất sức mạnh dẻo dai nè, nó không có gì liên quan tới vũ công gì hết luôn ha. Nó chỉ có được cái dòng khắc chế quái vật thôi. Thì lúc này các bạn sẽ tìm thẻ SRES. Đó, chúng ta thay vào. Rồi, có ví dụ luôn ha. Ví dụ như đây là cái hệ màu xanh nè, xanh lá cây nè. Đó, nó sẽ có một cái thẻ trấn phái cho thủ công luôn. Đây. Đó, rồi chúng ta thay vào. Đấy, vậy là xong ha. Hoặc là có những thẻ nó cộng, ví dụ như là ATK, sức mạnh, các bạn không thích. Đó, các bạn không thích ha. Nó có dòng hồng ngon lắm, nhưng mà không thích. Các bạn tìm một cái con thẻ ES khác mà dòng phù hợp hơn. Đây, chính là con này, pha lê giác vương long nè. Rồi chúng ta thay vào. Đó, đó là cách chúng ta đi build một bộ long tinh nha. Rồi sau khi các bạn đã thay thế hết toàn bộ những thẻ ESR bằng thẻ ES mà nó phù hợp, thì bắt đầu lúc này chúng ta mới tính tới việc build thẻ UR ha. Rồi bây giờ chúng ta tới phần thẻ UR nè. Rồi, coi cũng nói đi nói lại rồi, các bạn đừng có up thẻ UR hai màu nha. Đây, mấy cái thẻ UR hai màu này nè, hai màu đừng up nha. Và thẻ UR ba màu thường ở vũ công hoặc pháp sư chỉ up cái thẻ này thôi nha, chim gào thét chỉ up thẻ này thôi.
Rồi, còn lại hãy up thẻ URES. Đấy, và ở thời điểm hiện tại chúng ta sẽ có 4 thẻ nha. Đây, 4 thẻ này nè. Thương Phi Long, Lan Tinh Long, Hồng Hoàng Long và Giác Vương Long. Đó, và đây là bản đầu tiên nha. Cái kho đầu tiên nè, chúng ta sẽ để 5 thẻ như vậy. Rồi, kho tiếp theo. Đây. Thì kho này coi đang thiếu một thẻ là thẻ Lan Tinh Long. Đó, coi sẽ up cái thẻ này lên nè, up cái SR này lên thành Lan Tinh Long. Đó là hoàn thiện xong cái kho thứ hai. Đấy. Rồi tiếp theo thì ở đây coi cũng vậy, coi thiếu một cái thẻ Lan Tinh Long UR nè, rồi Thương Phi Long UR. Up 2 thẻ này lên là xong. Đó là xong một kho thẻ tiếp theo. Chúng ta vẫn cứ để dư một cái slot SR ở đây ha, đừng có ham UR. Ok nha. Rồi tiếp tục. Đây, cái này cũng vậy thôi ha. Cái này là coi đã full hết rồi. Đó, coi đủ hết rồi. Và chừa một cái slot cho dành riêng cho cái thẻ SR. Rồi. Ô thứ 5 tương tự luôn nha. Đấy. Tại sao mà coi không có build full thẻ UR luôn mà lại để một cái SR ở đây? Rồi, có sẽ giải thích ha. Thì ở cấp 60, 6X á, game nó sẽ mở thêm một cái phần triệu hồi mới và nó sẽ ra thẻ ES mới. Đây, để coi sơ luôn ha. Long tinh nè. Rồi, phong cấp nè. Đây, hai thế này nha mọi người. Cái này là cho phép cho vật lý. Rồi, cái này là cho phép ha. Đây, ghép từ 3 con này lên. Coi sẽ để một cái slot dành chỗ riêng cho con này. Đó, chứ mà bây giờ build hết 6 thẻ thì mai mốt cũng bỏ ha, mai mốt cũng phải bỏ một thẻ, cho nên nó sẽ phí tài nguyên. Chúng ta nên giữ lại một slot dành riêng cho cái thẻ ES mới nha mọi người. Rồi tới cái phần tái sinh. Đây, thì các bạn cứ ưu tiên những cái dòng như là bộ số chí mạng nè, tỷ lệ chí mạng và khắc chế quái vật nếu các bạn nào mà đu tóc ha. Còn nếu các bạn nào cày chay thì ưu tiên về khắc chế nghề, kháng nghề để chúng ta đi BB ha. Rồi, cái đó là dòng thuộc tính thêm. Còn về sau, đây, chúng ta tẩy lấy toàn bộ tư chất nha mọi người. Đó, lấy dòng cam và là toàn bộ tư chất. Rồi, vậy là xong phần Long Tinh ha. Bây giờ tiếp tục coi sẽ nói tới đồng hành Blu-ray. Thì đây, coi sẽ build hai bản luôn. Bản PvE coi sẽ sử dụng công chúa Xích Long. Rồi, BB thì coi đổi ngược lại, coi sử dụng mỹ nhân yêu đao. Đó, mọi người có thể tham khảo ha. Rồi, bấm vào đây phần trưởng thành này nè. Thì cái phần vũ khí coi sẽ nâng mất hết mọi tỷ số cho cái con công chúa Xích Long này nè. Bởi vì nó toàn là gây sát thương không nè. Đó, để chúng ta đi PvE rất là ngon ha. Rồi, cái phần máu này thì coi cứ cộng thôi bởi vì coi dư tài nguyên. Rồi, tiếp theo, con mỹ nhân yêu đao. Con này là để đi BB, nó tăng cơ là chủ đạo, cho nên coi sẽ không nâng mấy cái chỉ số mà công kích đâu ha. Đó, không nâng nè, không nâng và không nâng. Đấy. Rồi, tới con Lilith. Đây, cái con này coi đang để cái slot chi viện là cộng chí mạng nè và ATK. Thì coi cũng sẽ tìm cái vũ khí của nó. Đây, nó có cái ô ATK nè, coi sẽ nâng mắt luôn nè. Rồi, ô chí mạng nè, coi cũng sẽ nâng mắt luôn, giúp cho nó tăng thêm chỉ số cho chúng ta ha. Rồi, tiếp theo, slot tiếp theo là cái này, con âm ngũ này nè, nó sẽ cộng phòng thủ và kháng chí mạng. Thì coi cũng chưa quan trọng lắm về hai cái chỉ số này, cho nên coi non ít thôi, tại tài nguyên cũng có hạn. Đó, rồi quay lại cái con này mỹ nhân yêu đao, nó búp HP và sát thương chí mạng. Thì coi đã nâng cho HP cho nó rồi. Tuy nhiên cái con này nó lại không có cái ô sát thương chí mạng. Đó, cho nên muốn build chuẩn hơn nữa, chúng ta phải chờ game ra patch mới. Lúc đó chúng ta có nhiều sự lựa chọn hơn ha. Rồi tiếp theo con sẽ nói về phần kỹ năng của patch. Đây, nếu mà phương án PvE chúng ta sẽ nhét kỹ năng như thế này. Đây, đó, 4 kỹ năng này ha, cho con patch chính. Rồi, tiếp theo, patch phụ. Patch phụ thì nó búp cái nào thì chúng ta nhét cái đó. Như con này là búp HP và sát thương chí mạng nè. Rồi Lilith thì búp ATK và chí mạng. Âm ngũ thì búp phòng thủ và kháng chí mạng. Đó, còn con Valkyrie, cái slot thứ hai này nè, chúng ta cứ nhét 3 cái kỹ năng này cho nó. Đó, cho nó chết nhanh đó, để cho nó hộ thủ cho chúng ta ha. Rồi, nếu mà là phương án thứ hai BB thì như vậy, bấm dùng nè. Rồi, đây, mỹ nhân yêu đao, chúng ta sẽ sử dụng các kỹ năng này nha. Đó, cái kỹ năng này nè, nó sẽ giúp cho con mỹ nhân yêu đao này nè trụ lâu hơn trong các trận BB. Đó, rồi tiếp theo là cái con Valkyrie thì cũng để tương tự thôi ha. Cái này coi thiếu kỹ năng nên coi để thêm vào ATK vật lý á. Đó, rồi tiếp theo mấy cái slot mà hỗ trợ thì không khác gì cái phương án kia ha. Đó, HP nè, sát thương chí mạng, ATK chí mạng, rồi cái phòng thủ. Đó, vậy là xong nha. Rồi,
đối với những trường hợp mà các bạn chưa được những cái badge vàng như vậy, đó, thì các bạn vẫn có thể sử dụng những badge tím tương ứng. Đó, ví dụ như là cái con này nè là chắc chắn tương ứng với con mỹ nhân rồi ha. Rồi, cái con này, mỹ nhân đáng đỏ nè, là chính là tương ứng với công chúa xích long. Đó, chúng ta cứ so sánh đối chiếu rồi build theo cho đúng ha. Rồi cuối cùng chúng ta sẽ đi đến phần kỹ năng. Đây. Và đây là cái thứ tự bấm kỹ năng của coi nè. 1, 2 nè, 3, 4, 5. Đó. Còn riêng cái kỹ năng này nè, nếu các bạn chơi full dam thì hãy kéo về 0%. Nó sẽ không sử dụng kỹ năng rồi luôn. Còn nếu các bạn chơi búp thì cứ canh theo cái tỷ lệ mà các bạn muốn nha. Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với vòng quay kỹ năng. Coi sẽ build 4 bản riêng biệt nha mọi người. Và bản đầu tiên, bản boss nè, coi sẽ dùng để đi PvE giống như là boss thế giới nè, rồi thảo phạt Rainbow, rồi đi ải rồng chẳng hạn. Rồi mọi người theo dõi nha, coi sẽ rơi từ từ. Đó. Chúng ta sẽ không sử dụng chiếc bút này đâu nha. Đó. Và đây là bản 110 điểm kỹ năng nha. Rồi bản tiếp theo, bản Bridge, bản pháp phòng. Đó, coi sử dụng để đi Hilo nè, đi tháp coi mộng, đi đấu trường thành ngầm. Mấy cái ải mà solo á, mà boss nó có mấy cái thanh phá phòng á, chúng ta sẽ tập trung búp vào cái vận tốc phá phòng ha. Và đây là cách coi build. Đây. Đó, tới đây thôi ha. Rồi, ok. Rồi, bản thứ ba, bản PvP. Đây. Thì cái bản này chúng ta sẽ không lấy pháp phòng, cũng không lấy vận tốc pháp phòng. Chúng ta tập trung vào cái sát thương ha, và đồng đội nhiều hơn. Đó, đây là cách coi build ha. Đó. Rồi bản cuối cùng, bản dành cho các bạn nào chơi full buff, full hỗ trợ. Đó, và đây. Chúng ta sẽ bỏ 3 chiêu tấn công ha. Chúng ta lấy chiêu trị thương nè. Đó, vậy là ok nha. Rồi, còn cái phần Palema này nè, coi sẽ làm một clip riêng nha. Bởi vì tất cả các nghề đều có build những cái Palema này tương tự nhau ha. Rồi ok, clip của coi đến đây là kết thúc. Nếu mọi người cảm thấy clip hay và bổ ích thì ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ coi nha. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye cả nhà.